Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 271, trong lúc Thạch Hạo và Hoàng Kim Sư Tử đang quan sát thì bất chợt cánh cửa khổng lồ mở ra hút cả hai bay đi. Trong giây lát, cả hai lao thẳng ra khỏi một lối ra của cửa đá. Chớp mắt, Thạch Hạo thấy trước mắt mình là một dòng sông có một cây cầu bắc ngang. Những bộ tử thi cứ lần lượt bước qua cầu rồi đột ngột tan biến vào hư không. Thạch Hạo và Hoàng Kim Sư Tử cảm thấy do dự. Sau một hồi, Thạch Hạo liền đẩy Hoàng Kim Sư Tử tiến về phía trước rồi nói: "Đi thôi, chẳng lẽ thứ kia có thể lấy mạng ngươi sao?" Nói rồi, cả hai tiến nhanh về phía trước. Sau một trận chấn động, cả hai bất chợt rơi xuống một vùng núi non rộng lớn. Khi ổn định lại thân mình, cả hai thấy trước mắt mình chính là một nơi không có chút sức sống nào, nơi đây hết sức kỳ dị. Thấy thế, Thạch Hạo liền bắt Hoàng Kim Sư Tử lộ ra chân thân là một con sư tử để mình cưỡi. Khi con sư tử có ý định phản lại, liền bị Thạch Hạo dọa sợ mất mật. Không lâu sau, trước mắt hai người bất ngờ xuất hiện một cái cây khô khổng lồ với màu đỏ sậm và có dấu hiệu khô héo. Xung quanh nơi này chất đầy những cái xác khô với những tư thế bỏ mạng vô cùng kinh dị. Điều này làm Hoàng Kim Sư Tử sợ hãi. Đồng thời, khi cả hai nhìn kỹ thì mới thấy trên cái cây khô kia cũng có rất nhiều xương khô nằm lăn lóc ở trên đó. Thậm chí, Hoàng Kim Sư Tử còn nhận ra trên cây còn có Bạch Ngọc Long Tượng, thành thú hộ giáo thần lực vô song, cực kỳ nổi danh của nhất mạch cổ tăng. Thậm chí, con sư tử kia còn nhận ra một cái xác của bộ tộc nó thì gầm lên nói: "Tổ tiên của ta sao? Ngày xưa từng có một vị tổ tiên biến mất, năm đó người mạnh mẽ không gì sánh được, không nghĩ rằng lại bỏ mạng ở đây." Nói rồi, nó định lấy xuống thì Thạch Hạo lập tức ra tay ngăn cản. Sau một hồi suy nghĩ, Thạch Hạo lẩm bẩm, gốc cây này có thể là cổ thụ Bồ Đề năm xưa. Có lời đồn, khi tu hành ở bên dưới cây cổ thụ này thì sẽ đạt được kết quả không thể nào tưởng tượng ra được. Ngươi có muốn thử một lần hay không? Nghe vậy, Thạch Hạo thích thú đáp: "Được, ta sẽ cho ngươi sẽ ngộ đạo bên dưới gốc cây này, thay ta ngộ ra được 18 độc cổ Phật." Thấy thế, Hoàng Kim Sư Tử liền sợ hãi không dám. Đáng tiếc, dưới sự ép buộc của Thạch Hạo, nó cũng chẳng có lựa chọn khác. Tuy nhiên, vừa khi nó ngồi xuống thì nó đã thét lên thảm thiết, hai móng vuốt ôm chặt lấy đầu, lăn lộn dữ dội. Thạch Hạo thấy vậy cau mày hỏi: "Sao thế? Gốc cây này đã xảy ra chuyện rồi." Nghe vậy, Thạch Hạo lập tức ra tay phong ấn sư tử, khiến nó bất động tại chỗ. Sau đó, hắn tự mình ngồi xếp bằng dưới gốc cây Bồ Đề để ngộ đạo. Ngay khi tiến vào trạng thái ngộ đạo, một luồng khí chém thẳng vào đầu Thạch Hạo, khiến mi tâm hắn tràn ra một vệt huyết sắc. Cứ thế, nguyên thần Thạch Hạo bị tấn công, Hoàng Kim Sư Tử ở bên cạnh chứng kiến cảnh tượng đó cũng phải kinh hãi. Thế nhưng, chẳng bao lâu sau, ở giữa hư không đã xuất hiện từng vết rách lan tràn. Từ trong đó, một đám người dị vực chậm rãi bước ra. Nhìn thấy Thạch Hạo đang ngồi xếp bằng ngay ngắn bên dưới gốc cây, đám tu sĩ dị vực cảm thấy căm hận vô cùng. Sau đó, một tên tu sĩ từ trong bóng tối bước ra, cười lạnh chế nhạo: "Hoang, tỉnh lại đi nào, người lấy mạng ngươi tới rồi." Thế nhưng, khi hắn lao lên thì liền bị cản lại. Thấy thế, một người hỏi: "Tiền bối, Hoang đã rơi vào trong ngộ đạo, cần gì phải sợ?" Nghe vậy, tên cầm đầu suy nghĩ. Một lát sau, hàng ngàn tu sĩ dị vực cùng lúc phát sáng, vận chuyển tổ thuật mạnh mẽ nhất tấn công về phía Thạch Hạo. Thế nhưng, đòn tấn công chưa kịp chạm tới đích thì gốc cây khô héo bỗng chốc biến thành một vị ma vương cái thế. Tiếp theo, ngàn vạn cành cây đen thui nhanh chóng lao vút ra, đánh tan toàn bộ luồng ánh sáng tổ thuật, rồi hung hãn đâm thẳng về phía đại quân dị vực. Tiếng cành cây đâm xuyên cơ thể vang lên liên tiếp, trong chớp mắt, hàng chục người vừa xuất hiện đã bỏ mạng tại chỗ. Trong sự bất lực và sợ hãi tột cùng, đám đông ngửa đầu nhìn lên trời cao, khẩn khoản van nài mấy vị trí tôn ra tay cứu họ. Thế nhưng, một vị trí tôn mở mắt, nhẹ giọng thở dài từ chối nói: "Khu rừng rậm này chúng ta cũng không thể bước vào, các ngươi hẳn đều biết về các truyền thuyết kia, chúng ta sẽ tiến vào thì có thể sẽ càng nguy hiểm hơn." Thanh âm vừa dứt thì cái cây khô kia vẫn đang tiếp tục cuộc thảm sát của mình. Hoàng Kim Sư Tử tận mắt chứng kiến thảm kịch diễn ra ngay trước mặt thì run lên. Tuy nhiên, suốt từ đầu đến cuối, Thạch Hạo vẫn lẳng lặng ngồi xếp bằng nhập định, hoàn toàn không hề để tâm đến xung quanh. Thực tế, thần hồn của Thạch Hạo đã bị dấu ấn của huyết Bồ Đề lôi kéo vào không gian đạo tắc cổ xưa. Hắn thấy mình đứng trước tàng kinh, giữa làn khói đen ngập tràn và gió lạnh rít gào. Khi dũng cảm đẩy cửa bước vào, một đám tăng nhân màu vàng, rồi sau đó là đám tăng lữ đen kịt như ma vương liên tục đuổi theo và truy sát hắn. Cuối cùng, sau bao nỗ lực vượt qua hàng loạt dị tượng, hắn đã thành công mở ra được bộ cổ kinh duy nhất, có là bộ kinh thư ố vàng mang tên 8 chiêu tán Phật. Tuy nhiên, khi hắn đang đọc bộ kinh văn chí cao có lực công kích cực mạnh này thì biến cố nguy hiểm xuất hiện. Quyển sách cổ bỗng nhiên chảy ra huyết sắc và bốc lên từng làn khói đen đáng sợ do sức mạnh ma hóa của huyết Bồ Đề cắn trả. Bên ngoài, thấy cây khô không chủ động công kích Thạch Hạo, Hoàng Kim Sư Tử đoán rằng đó là nhờ Thạch Hạo có Phật tính thu được từ ao luân hồi. Cuối cùng, trải qua muôn vàn hiểm nguy, Thạch Hạo rốt cuộc đã hoàn toàn làm chủ và nắm giữ được 8 thức tán Phật, bộ đại pháp thuật hộ đạo vô thượng của nhất mạch cổ tăng. Và liệu rằng tiếp theo, đám dị vực xấu số sẽ có kết cục như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!